Bộ phim mới của Vương Hạc Đệ là một hit. Đứng đầu bảng xếp hạng, CCTV cũng gây sốc. Người canh gác của Gia Bông của Vương Hạc Đệ là một bộ phim ăn khách và được khen ngợi. Bộ phim giàu yếu tố hài du hành thời gian và trinh thám. Kỹ năng diễn xuất của Vương Hạc Đệ đã được cải thiện nhưng vẫn cần phải cải thiện và các vai phụ của anh ấy đã thể hiện tốt. Sự cạnh tranh trên thị trường phim truyền hình cổ trang rất khốc liệt, và Vương Hạc Đệ sẽ cần phải dựa vào kỹ năng thực sự của mình để có được chỗ đứng trong tương lai. Liệu bộ phim và kỹ năng diễn xuất có đáng theo đuổi hay không và đánh giá còn để khán giả bàn luận. Ôi, cái tên Vương Hạc Đệ này dạo gần đây đỏ mặt quá. Ngay khi Người canh gác của Gia Bông bắt đầu phát sóng, rating đã tăng vọt lên trời, bố của CCTV thậm chí còn lên sân khấu khen ngợi anh ấy. Sống động hơn cả lúc tôi đuổi theo vì sao. Tuy nhiên, đằng sau sự kiện hoành tráng này, tiền thật và kỹ năng diễn xuất bằng bạc là bao nhiêu? Nước thần tiên vận hành kinh đô là bao nhiêu? Hôm nay chúng ta hãy nói chuyện đó. Trước tiên hãy nói về bản thân bộ phim. Cái tên Người canh gác của Gia Bông thoạt nhìn đã độc đoán và bộc lộ. Cốt truyện kết hợp các yếu tố phổ biến của tất cả các bộ phim cổ trang hiện nay, du hành thời gian, hài kịch và trinh thám, tất cả đều được đưa vào. Cấu hình này là một gói sang trọng hoàn chỉnh. Trong cảnh mở đầu, Sukian do Vương Hạc Đệ thủ vai là một con vật xã hội hiện đại đúng nghĩa để được thăng chức và tăng lương, anh ta tranh giành đồ uống với sếp ở bàn rượu. Gần như bật khóc. Nó rất thật. Đó là chân dung chân thực của vô số loài động vật sống trong xã hội, và tôi dường như tôi du hành về thời cổ đại, phong cách hội họa đã thay đổi. Những bí mật nơi làm việc hiện đại hoàn toàn không có tác dụng ở thời cổ đại. Sự tương phản giữa dễ thương và đáng yêu thật sự rất buồn cười, nhưng sau khi cười, tôi luôn cảm thấy có chút trống rỗng. Vở kịch này giống như một bát đĩa tinh xảo được bày biện cẩn thận, vừa mắt nhưng vô vị và thiếu hồn. Điều này khiến tôi phải tự hỏi. Những bộ phim truyền hình cổ trang hiện nay đang theo đuổi điều gì? Hay nghệ thuật thực sự? Bạn mô tả màn trình diễn của Vương Hạc Đệ như thế nào? Đó là một sự tiến bộ so với thời của Can Lan Du. Nhưng vẫn còn một chặng đường dài trước khi nó có thể trở thành một nhóm thực sự hùng mạnh. Anh thể hiện khá tốt sự khôn ngoan và bất lực của Sukian, nhưng chiều sâu của nhân vật là chưa đủ. Giống như một người chơi thật đáng tiếc khi có quân bài tốt như vậy. Các diễn viên phụ rất đáng chú ý, Ni Hongji đóng vai bà Su cay nghiệt. Còn Nhạc Dương vào vai công chức cổ đại, mỗi người đều xuất sắc hơn người còn lại, và họ có thể được coi là những diễn viên hài trong toàn bộ bộ phim. Những diễn viên quyền lực này giống như gia vị trong một món ăn, tuy không dễ thấy nhưng họ có thể làm tăng thêm hương vị của toàn bộ bộ phim. Nhưng đáng tiếc hào quang của nhân vật chính quá chói mắt, nhân vật phụ rốt cuộc chỉ có thể là lá xanh. Thành thật mà nói, thị trường phim cổ trang ngày nay đã là một đại dương đỏ. Một phần lớn thành công của Người canh gác của Gia Bông là nhờ khả năng nắm bắt được những điểm đau của thời đại động vật xã hội. Nhưng chúng ta có thể đi bao xa chỉ với điều này. Vở kịch này giống như một viên kẹo, vào miệng rất ngọt, nhưng sau khi vị ngọt hết đi thì chẳng còn lại. Của Vương Hạc Đệ là thực sự mạnh mẽ hay may mắn? Đây có phải là xu hướng hàng đầu tiếp theo hay chỉ là một tia chớp trong thời gian ngắn? Thành thật mà nói, tôi không dám kết luận vội vàng. Ngành giải trí này đang thay đổi quá nhanh. Một người đứng đầu hôm nay có thể biến mất vào ngày mai. Những người ăn dưa như chúng ta hãy tỉnh táo và ăn dưa hợp lý nhé. Nói thế nhưng để có được chỗ đứng trong làng giải trí ngày nay thực sự không phải là điều dễ dàng. Bạn không chỉ phải có ngoại hình ưa nhìn, khả năng giao thông tốt mà còn phải có kỹ năng thực sự. Công việc tốt và khả năng chịu áp lực cao. Nhiều người suy đoán nguyên nhân là Vương Hạc Đệ không có năng lực gánh phim nên thương hiệu không hài lòng nên mới có hành động rõ ràng như vậy. Thật sự khiến người ta cảm thấy có lỗi với Vương Hạc Đệ. Hơn nữa, IP được nhiều người mong đợi của anh
Điều này đã hoàn toàn dỡ bỏ tin đồn về 95 sinh viên chờ bùng nổ trong làng giải trí. Vương Hạc Đệ đã thu hút được hàng triệu người hâm mộ kể từ tác phẩm Can Lan Du và trở thành ngôi sao nam nổi tiếng chỉ trong một lần thất bại. Tuy nhiên, anh không có tác phẩm nào nổi bật trong phần tiếp theo. Anh dường như xuất hiện trước khi được thăng chức. Tốt. Có một số dấu hiệu nổi. Trong một đoạn rap, anh công khai thách thức tất cả sao nam trong làng giải trí, thể hiện thái độ hoàn toàn không sợ hãi. Tình hình thực tế là bộ phim truyền hình Phu Tu Doan do anh quay có lượt xem tương đối trung bình, còn phòng vé bộ phim Nhìn Lên Để Thấy Hạnh Phúc của anh chỉ đạt 10 triệu. So với nhiều phim hạng 3 khác. Sao, nó không cho thấy hiệu suất rất đáng kể. Nói cách khác, trước khi trở thành khi người canh gác của Gia Bông ra mắt lần này, anh ta thậm chí còn hét lên khẩu hiệu rằng người canh gác của Gia Bông sẽ đánh bại tất cả mọi người, đầy kiêu ngạo. Trên thực tế, vào thời điểm này, khán giả có một mức độ nghi ngờ nhất định về những gì anh nói. Nhưng nhiều người trong số họ giữ thái độ chờ xem và vẫn hy vọng tìm hiểu xem chuyện gì đã xảy ra sau khi người canh gác của Gia Bông bắt đầu phát sóng. Tôi muốn xem liệu chương trình này có thực sự tuyệt vời như những gì người khác nói hay không. Nếu chất lượng phim cao thì có thể thách thức chính quyền và không sợ bị thị trường đào thải. Những lời chế nhạo trước đây của cư dân mạng đối với Vương Hạc Đệ sẽ bị loại bỏ. Điều vô cùng đáng tiếc là mức độ nổi tiếng cực kỳ tầm thường của người canh gác của Gia Bông ngày nay. Cũng như hàng loạt hành động của thương hiệu chứng thực, dường như đã nói rõ, Vương Hạc Đệ đã thua cược. Cược vào điều này bộ phim chưa thực sự trở nên nổi tiếng và có thể bị vốn bỏ rơi. Thất bại của người canh gác của Gia Bông không chỉ là trách nhiệm của Vương Hạc Đệ. Kịch bản có vấn đề rõ ràng và chứa nhiều câu chuyện cười thô tục không có trong nguyên tác. Rõ ràng là ý định của nhà biên kịch là tạo thêm tiếng cười và sự phấn khích cho bộ phim nên ông đã làm theo một số thói quen viết hài hước thông thường, như ngâm thơ cổ. Tuy nhiên, Vương Hạc Đệ không thể thực hiện được phong thái điêu luyện đó và tất cả những gì anh ta thể hiện chỉ là vẻ mặt bất cẩn. Ngoài ra, trong cảnh nhân vật nam chính do Vương Hedy thủ vai bị bắt, hai vị cao thủ rất coi trọng tài năng đã cố gắng hết sức để giải cứu anh ta nhưng thực chất lại dịch chuyển thẳng vào nhà tù khiến khán giả không nói nên lời. Cốt truyện này càng chứng minh điểm này một cách hiệu quả hơn, biên kịch của Gia Bông và cố gắng thêm vào cốt truyện một số trò đùa hài hước mà anh ta thêm vào là những trò đùa cũ đã tràn ngập. Ban đầu nhằm mục đích giải trí cho khán giả nhưng khán giả chỉ có thể cười bất lực. Vương Hạc Đệ vốn sinh ra trong một gia đình bình dân, với vẻ ngoài điển trai. Anh tình cờ bước chân vào làng giải trí và đạt được thành tích phản công từ một cậu bé trong quán xiên Tứ Xuyên trở thành nam diễn viên chính. Tuy nhiên, trên thực tế, con đường trưởng thành mà anh ấy đi theo cũng tương tự như Suan Gen, và anh ấy có thể không diễn giải Suan Gen một cách xuất sắc. Hiệu ứng phát sóng hiện nay của Gia Bông Oát Mang không phải được mọi người ưa chuộng, giống như nhiều bộ phim truyền hình thiếu trí tuệ ngày nay. Họ tự nhận là đam mê và hài hước nhưng thực chất lại trống rỗng và chiếu lệ. Tôi cũng mong Vương Hạc Đệ có thể rút kinh nghiệm lần này, sau này khi lựa chọn